Xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình sẽ làm một cái máy chiếu phim chỉ sử dụng cái ống kính và một cái điện thoại như thế này. Mục đích hôm nay là mình sẽ thực hiện một cái máy chiếu phim này để giải đáp một số các thắc mắc cho một số anh em đã hỏi mình rằng là ở trên các kênh YouTube có một số cái clip là họ hướng dẫn làm cái hộp máy chiếu phim xem sáng và rõ, mà đến khi mình làm thì lại không được như trên cái clip mà họ làm như thế. Do vậy hôm nay mình sẽ thực hiện làm một cái hộp máy chiếu phim bằng hai cái linh kiện như thế này, tức là dùng một cái ống kính và một cái smartphone để xem nó như thế nào. Đó, bây giờ cái này mình không video clip này thì mình không hướng dẫn làm, mà mình sẽ làm rồi mình không hướng dẫn chi tiết mà mình sẽ làm sẵn để thử xem cùng các bạn xem là nó chất lượng hình ảnh hoặc là độ sáng nó như thế nào nhé. Đấy, như các bạn thấy nó vẫn hiển thị ra hình ảnh và độ sáng của nó thì rất là tối, cũng không được sáng. Mặc dù là mình đã cho lại cái khoảng cách rất là gần rồi. Vì đối với máy chiếu thì càng để gần thì hình ảnh càng nhỏ và độ sáng càng cao. Nhưng như các bạn thấy mình để gần. Thì với cái màn hình điện thoại của mình khoảng 5,5 inch thì để cái khoảng cách như thế này thì chiếu ra cũng khoảng trên 10 inch. Đấy, chiếu trên 10 inch. Nhưng mà cái độ sáng như thế này thì rất là khó xem nha. Đấy, và đây khi mình bật bóng đèn lên thì các bạn gần như là không thấy gì nữa rồi. Thì tất nhiên là với cái ánh sáng nó mờ như vậy thì đặt đèn lên thì cũng chẳng thấy là gì, là cũng là đúng thôi. Nó rất là mờ. Đấy, như các bạn thấy ánh sáng giữa cái điện thoại và cái độ sáng ở bên cái hình chiếu ra, các bạn thấy nó phân biệt như thế nào rồi. Nó rất là tối nên là chỉ để gọi là mình làm cái kiểu này là để cho mình giống như là mình vui thôi, giống như là cho mình biết rằng là nó như thế nào, giống như là yêu khoa học thôi, chứ thực tế mà để mà làm ra mà để xem được thì nó cần những cái đồ linh kiện cũng như là cái cách chế nó sẽ phức tạp hơn như thế này, chứ không phải là đơn giản chỉ là một cái ống kính hoặc là một cái thấu kính với một cái điện thoại là với lại một cái hộp giấy là có thể làm được cái máy chiếu được rồi. Nhưng điều đấy thì rất là không thể làm được. Và sau đây là mình cho các bạn xem tham khảo một cái số hình ảnh mà từ cái máy chiếu tự chế thực sự cần những cái linh kiện đèn công suất cao cũng như switch neo ống kính nó có độ sáng như thế này, thì các bạn tham khảo, các bạn xem thấy nó phân biệt như thế nào. Vâng, đây như các bạn thấy ở đây mình có vẽ sơ đồ mô hình 3D của một cái máy chiếu tự chế. Nó cần những cái linh kiện cơ bản cần thiết nhất. Thứ nhất là cái đèn LED công suất cao. Thì LED thì khoảng từ 200W trở lên. Thì cái LED càng cao thì độ sáng càng cao. Và nó sẽ sử dụng hai tấm switch neo. Đây, như cách bố trí của kiểu máy chiếu này là hai switch neo hai bên và LCD ở giữa. Đây, LCD tháo rời ra. Đấy, chứ không phải như cái màn hình điện thoại mình gắn liền vậy đâu. Và cái ống kính đây, cái lens đó, cái linh kiện cơ bản nhất là LED này, switch neo này, LCD và ống kính. Đó chính vì nó sẽ sử dụng ba cái linh kiện cơ bản nhất thì mới tạo lên được một cái máy chiếu tự chế. Thì cái này mình nói sơ qua trong cái video này thôi. Thì nếu các bạn muốn tìm hiểu kỹ hơn thì trong kênh của mình có các video mình hướng dẫn chi tiết từng bước làm cũng như là cần cái gì hoặc mua cái gì cũng đều có hết trên cái video clip rồi. Nên là nếu sử dụng dành cho những người nào mà mới tiếp cận được và mới có hướng đam mê máy chiếu tự chế thì cứ vào kênh của mình. Thì trên kênh cũng có một số các video clip từ hướng dẫn từ căn bản cho tới nâng cao.
thì các bạn cứ vào đấy tham khảo. Còn nếu có thắc mắc điều gì thì cứ bình luận ở bên dưới video thì mình cố gắng sẽ trả lời hết cho các bạn ha. Đó, đây chỉ là một cái module thôi. Còn nếu để hoàn thiện hơn nữa thì sẽ đóng thùng hoặc là các linh kiện phụ trợ như nguồn, và đây là cái quạt và giải nhiệt. Đó. Rồi, với thì cái video này thì mình chỉ dành cho những bạn nào mà mới bắt đầu tìm hiểu về cái máy chiếu tự chế, cũng như là có thắc mắc về cái giữa cách làm máy chiếu từ điện thoại và cái máy chiếu tự chế mà đầy đủ linh kiện như thế này thì nó sẽ khác nhau như thế nào, và cái chất lượng nó cũng khác nhau như thế nào. Còn những anh em đã từng chế rồi hoặc là cũng xem qua các clip hướng dẫn rồi thì có thể xem cái này làm vui thôi. Rồi, xin chào tất cả mọi người nhé, tạm biệt. Có gì thì cứ bình luận ở dưới video, mình sẽ trả lời. Cảm ơn các bạn.